Em gái. Em gái xinh đẹp quá. Anh thích em. Em xinh đẹp quá. Thấy thích. Thích một người á, đôi lúc không có cần phải nhìn vẻ bề ngoài của người ta đâu. Nhưng mà em đẹp tuyệt vời luôn. Anh thích em. Nhưng mà phải nhìn lại mình. Sao ạ? Tướng như con tóc ghẻ vậy đó. Xấu ma chê quỷ hờn luôn. Ai mà rảnh mà thích anh. Tôi đâu có rảnh. Em. Em. Cái gì vậy? Anh mới đuổi con bánh bèo á. Mệt không em? Anh mới... ngồi xuống đi. Anh mới đuổi con bánh bèo đó. Mà anh nói gì sao cô ta đi được hay quá vậy? Anh nói anh thích bé đó. Xong cái nó nói anh nó coi con mặt anh thấy xấu quắc. Chó mới lấy. Đó mới lấy.